우리는 지금 2021년도 한 번도 걸어보지 못한 새로운 땅을, 새로운 날을 이제 걷기 시작했습니다. Bây giờ chúng ta bắt đầu bước sang một con đường mới vào năm 하나님께서 2021. 기적을 일으킬 반드시 세 가지 이유가 있다라는 겁니다. Và có ba cái lý do 어떤 기적을 mà 하나님이 일으키시겠는가? về kỳ tích của Đức Chúa Trời. Và đó là những kỳ tích nào? 어둠으로 덮여 있기 때문에 창세기 3장 15절 여자의 후손 메시아 그리스도 이름으로 뱀을 밟는 자들을 통하여 기적을 일으켜 하시겠다라는 게 그분의 약속입니다. Ngài đã hứa rằng ở trên đất tối tăm này thì với cái tên Chúa Giêsu chúng ta có thể dẫm nát được đầu của con rắn sa tăng. 그래서 반드시 이 사람에게는 전도의 기적이 일어난다라는 거예요. Và nhất định là sẽ xuất hiện cái sự 뱀의 kỳ 머리를 tích 박살내는 truyền giáo cho người đó. 전도의 기적은 당연히 따라오게 됩니다. Và để có thể dẫm nát được đầu của Sa-tăng thì nhất định cái kỳ tích 캄캄함으로 về truyền giáo phải xuất hiện. 때문에 하나님의 기적을 일으키시겠다라는 겁니다. 그래서 전 세계 만민이 전부 다 캄캄함으로 가리웠고 흑암에 잡혀 있기 때문에 하나님은 선교의 기적을 일으키겠다라는 겁니다. Và trên thế giới này mọi quyền thế đen tối đều được giải rác. 그래서 사도행전 Thì, 1장 thì như 8절에 vậy thì 오직 cái 성령 충만을 kỳ 받는 tích 자는 về 반드시 truyền giáo sẽ được diễn 하나님의 ra. 권능을 가지고 땅 끝까지 이르러 서밋 세기를 가게 될 것이다. 이렇게 약속하셨습니다. Và Ngài đã hứa rằng là những người có quyền năng, nắm được quyền năng của Ngài có thể đi đến cùng trái đất. Và 여호와의 영광이 네 위에 임하였음이니라. và hãy nhận lấy vinh quang của Đức Giê-hô-va. 여러분 몸에 하나님의 영광이 네 몸에 임마누엘로 와 있음이니라. 이 말을 알아들어야 돼요. Các người phải nghe hiểu được lời nói của Ngài rằng hãy trong con người của các người có vinh quang của Đức Chúa Trời. 종교 속에 빠져 있고 Chỉ cần nghe hiểu được lời này thì các người sẽ có một tư tưởng tinh thần truyền giáo về tôn giáo này. 흑암에 빠진 바로 이 경제를 하나님께서 경제의 기적을 일으키겠다라는 겁니다. Và khi các bạn đã thoát khỏi được cái 그래서 전도와 선교와 quyền năng đen tối 경제의 기적을 thì cái kỳ tích về kinh tế cũng sẽ xảy ra. 여러분을 통해서 Cái kỳ tích về kinh tế này 그분의 약속. Ngài cũng đã hứa rằng sẽ trao cho chúng ta vào năm 2021 này. 그래서 하나님의 약속이 뭡니까? Và lời hứa của Đức Chúa Trời là gì? 그리스도의 영광의 빛을 비춰라. Đó là hãy tỏa sáng ánh sáng vinh quang của Đức Chúa Trời. 자신부터 비춰보십시오. Hãy thử 여러분 phát ra ánh 자신부터 sáng 그 của bản thân 영광의 các bạn xem. 영광을 느끼십시오. Và hãy cảm nhận được cái vinh quang 어떻게 của các 합니까? người. Vì làm thế 여자의 nào? 후손 메시아 그리스도를 믿으면 Nếu như tin vào Chúa 여러분에게 Giêsu 힘이 와요. thì sẽ có sức mạnh xuất hiện trong các người. 이것을 안 하고 자꾸 배우러 돌아다니고 Nếu như không làm điều này 이 사람 저 사람 스승을 많이 두고 và nhận người này kẻ kia làm thầy và không nghe lời của Đức Chúa 그냥 Trời 인본주의 프로그램에 길들여져 가는 겁니다. thì 홀로 하나님의 말씀을 가지고 묵상하는 그 힘이 없어서 그래요. 보좌의 축복이 바로 내 몸뚱아리와 연결되어졌다라는 것을 상실하고 미혹되어져 있기 때문에 그 하나님의 축복을 전혀 약속을 내 몸뚱아리에 받지 못하는 겁니다. chính vì khi ở một mình không nghe lời Đức của Chúa Trời, không nhận được sự chúc phúc của người bảo vệ, thì không bao giờ nhận được cái lời hứa về chúc phúc của Đức Chúa Trời. 죽은 자 가운데서 부활하셔서
예루살렘을 떠나지 말고 내게 들은 바 아버지께서 약속하신 것을 받을 때까지 기다리라는 겁니다. Và Chúa Giêsu đã lựa chọn trong tất cả những người đã chết để hồi sinh cho họ 두려움과 배신이 있는 예루살렘, là những cuộc sống 비교의식과 trong 열등감과 bóng tối 살인과 폭동으로 분노로 với phẫn 장악되었던 nộ, 예루살렘. sự phản bội, thì Ngài đã cứu cho chúng ta khỏi cuộc sống đó. 거짓이 난무하고 사람 뒤통수를 갈겨대는 이 엄청난 예루살렘을 떠나지 말라라는 겁니다. 온 땅이 어두움으로 캄캄하고 만민을 가리웠다 할지라도 너는 예루살렘을 떠나지 말라라는 겁니다. Cho dù ở trên đất này có đen tối như thế nào 패배 thì 의식과 cũng đừng rời bỏ Chúa 부패와 Giêsu. 여러분 부정적인 것들이 Tất cả những 사탄의 điều 공격이 어. 가장 강하게 움직였던 예루살렘을 떠나지 말라라는 겁니다. cho nên có rất nhiều những điều tiêu cực, tuy nhiên các người cũng không 예수님의 được rời bỏ 십자가라는 그 죽음을 Chúa Giêsu. 통해서 끊임없 엄청난 낙심과 우울한 감정들 속에서 있는 그곳에 이제는 떠나야 되겠다라는 그 강력한 여러분 소리가 들리는 겁니다. Các người sẽ nghe thấy một cái giọng nói rất là mãnh liệt rằng 예수도 죽었으니 đừng 고향으로 그냥 가라. Giêsu đã chết rồi nên các người hãy đi về quê hương của các người đi. 예수가 고난으로 십자가의 죽음으로 모든 게 우리가 생각했던 모든 영광이 끝났으니 다 각자 흩어지는 생각밖에 없는 겁니다. Và nói rằng là Chúa Giêsu đã chết rồi nên tất cả mọi vinh quang của Chúa đều đã biến mất rồi. 그런데 갈릴리 사람들 예수님의 부름을 받은 제자들은 예루살렘을 진짜 떠나지 않는 사건입니다. Nhưng những người tin vào Chúa Trời thì không bao giờ rời bỏ cuộc sống có Chúa. 사람의 문제가 아니라는 겁니다. Và đó không phải là vấn đề của con người nữa. 사탄의 공격이 있는 곳을 알게 된 겁니다. Satan biết được những điều công kích. 여러분, 제자들이 기대했던 메시아 그리스도는 바로 이스라엘을 회복하는 것이었잖아요. Các đồ đệ trong hội đều rất 그래서 muốn về 자신들이 Israel 기득권을 sẽ được 장탈하고 chiến thắng. 이제는 좌측 우측할 것 없이 엄청난 하나님의 권세를 가지고 이스라엘을 통치하겠다라는 거였는데 그들의 생각이 다 무너졌다라는 겁니다. Và những suy nghĩ của họ đều đã bị dẹp bỏ khi có được cái quyền thế của Đức Chúa Trời. 여러분이 지금 저를 들여다보면서 무기력 속에 사람들로부터 엄청난 핍박을 받으며 돌에 맞아 죽었다고 그러면 여러분의 생각은 어떻겠습니까? Khi các bạn nghe thấy lời của tôi và nhận được cái sự áp lực của những người của thế giới này thì các người sẽ nghĩ gì? Mục sư Kim Sao Quân cũng chẳng có gì cả. 비참하게 죽었네 말이에요. 그리고 떠나야 되는 겁니다. Và tôi phải rời bỏ nơi đây. 고향으로 가든지 각자의 직업을 Có thể đi về quê hương hoặc là đi đến một nơi nào đó. 이렇게 예수님의 제자들도 하나님의 아들이신 메시아 그리스도가 너무너무나 무기력하게 십자가에 달려 죽은 겁니다. Và những đồ đệ của Chúa Giêsu 절망과 허탈함이 온 몸에 bị mất hết sức lực 가득하여 여러분 khi cầu nguyện. 그 예루살렘을 떠날 수밖에 없는 환경이 온 겁니다. Và đó là những cái hoàn cảnh khiến cho các người không thể không rời khỏi cuộc sống có Chúa. 눈을 들지 못할 만큼 부끄러운 일이지요.
Đó là những cái sự việc rất là đáng xấu hổ. 그런데 그분은 죽음을 깨뜨리고 부활하셔서 40일 동안 음식을 같이 드시면서 40일 동안 하나님의 나라의 일을 말씀하신 겁니다. Nhưng Ngài đã sống và hồi sinh lại và sống trong 사도행전 vòng 1장 3절에 40 ngày để làm công việc của Đức Chúa Trời. Ở trong phần công vụ các sứ 그가 đồ chương 1 고난을 đã có ghi 받으신 lại. 후에 또한 그들에게 확실한 많은 증거로 친히 살아계심을 나타내서 Và xuất hiện là Ngài đã sống lại 40일 동안 그들에게 보이시며 하나님 나라의 일을 말씀하셨느니라. Ngài đã sống trong vòng 40 ngày và nói về 그러면서 công việc của Đức Chúa 4절에 Trời. 뭐라고 되어 있습니까? Trong phần 4, 사도와 함께 모이사 그들에게 분부하여 이르시되 예루살렘을 떠나지 말고 내게서 들은 바 아버지께서 약속하신 것을 너희는 기다려라. và nói với các người rằng hãy đợi lời hứa của Đức Chúa Trời. 십자가에 달려 죽기 전에 마지막 성만찬을 하시고 들려줬던 메시지를 또 같이 반복하시는 겁니다. Và cái thông điệp mà Ngài nói trước khi Ngài chết ở trên thập tự giá đã được liên tục được nhắc đến. 말씀이 딱 하나예요. Lời nói của Ngài chỉ có một mà thôi. 하나님께로부터 받은 말씀을 계속 여러분들에게 반복해 주어서 그 말씀이 뇌에 새겨질 때까지 각인될 때까지 말씀해 주시는 거예요. Lời nói của Ngài là được truyền từ Đức Chúa Trời. Đó là những thông điệp truyền từ Đức Chúa Trời và luôn được đi vào đầu các người và luôn được lặp lại như vậy. 너희는 이제는 몇 날이 못 돼요. 성령으로 세례를 받으리라. Hãy nhận lấy cái quyền năng của Thánh Linh bằng Thánh Linh. 알아들어버리면 복음을 가져야 내가 산다라는 것이 느껴지는 겁니다. Và các người sẽ nhận thấy rằng, sẽ biết rằng là chúng ta cần phải có được phúc âm thì mới có thể sống được. 하나님 나라의 일이 여러분 몸에서 시작되는 겁니다. Chỉ với phúc âm đó thì mới có thể hoạt động được công việc của Đức Chúa Trời. 심어놓은 이 병은 정말 오직 복음이 아니면 빠져나가질 않습니다. Và những căn bệnh do Satan gây ra nếu như không phải là phúc âm thì không thể nào biến mất được. 여러분들이 스쿠알렌 같은 거 먹어도 안 돼요. Cho dù các người có dùng phương pháp gì cũng không thể giải quyết được. 최고 좋은 과일을 모든 깊은 음식을 먹어도 Cho dù là cái loại thức ăn hay loại hoa quả nào 이 질병은 나가지 않습니다. thì những cái căn bệnh do Satan gây ra cũng không biến mất đi được. 오직 창세기 3장 15절 여자의 후손 메시아 그리스도의 이름으로 뱀의 머리를 깨트릴 때 여러분의 그 성에서 나가게 되는 겁니다. Và chỉ với cái tên của Đấng Cứu Thế Chúa Giêsu Kitô thì mới có thể dẫm nát được con rắn, đầu con rắn đức của Satan. 정신병이라는 말은 이 땅에 Các bệnh về tinh thần 희망을 갖게 하고 세상의 것을 보고 흡족하게 희죽희죽 웃는 걸 말하는 거예요. là nói về tất cả những căn bệnh liên quan 고린도후서 đến 11장 14절에 của thế giới này, của thế gian. 여러분을 지금 광명한 천사로 완전 꼭두각시로 만들어 버린 거예요, 지금. 여러분 잘 사는 거, 밥 먹고 이웃까지 나누어 주는 것, 그거 능력 아닙니다, 여러분. Cái việc các bạn sống tốt, có đầy đủ cái ăn và có cái để chia sẻ 여러 개 가지고 있는 거 cho hàng xóm của 아무 mình 능력도 아니에요. và có rất nhiều tòa nhà thì đó không phải là năng lực. 사탄의 심부름만 한 짓이지. Đó chỉ là những người làm sự việc sai vặt cho Satan mà thôi. 그래서 여러분이 하나님의 자리에 앉아서 세상 풍습을 쫓고 바벨탑 운동에
잡혀 있는 겁니다. Các người có thể nhìn thấy phong cảnh của 그러니 thế giới này khi các người ngồi ở 마음의 vị 병이 trí 혼돈과 của 공허와 Đức Chúa 흑암이지. Trời. Đó là cái đen tối của 그래서 của tinh thần, của 사도행전 suy nghĩ. 13장 10절에 다른 말씀이 아닙니다, 여러분. Trong công vụ các sứ đồ chương 13 câu 10. 모든 거짓과 악행이 가득한 자로 여러분이 황폐해져 있는 겁니다. Những kẻ có hành động xấu xa và nói dối 가련 thì 여자가 là 이걸 못 보고 con cái của ma quỷ. 이것을 정리하지 못했기 때문에 Bởi vì họ không thể sắp xếp, sắp đặt, không suy nghĩ được những điều này. 죽은 거예요. Và họ sẽ chết đi. 그래서 누구든지 사도행전 19장 9절에 마음 상태가 굉장히 굳어서 하나님의 말씀에 순종을 하지 않고 있는 겁니다. Vì vậy, dù là ai trong công vụ các sứ đồ chương 19 그래서 phần 9, 그리스도의 이 도를 với cái 십자가의 trạng 도를 thái đó, họ không bao giờ 사람들이 tin vào lời của 거부하고 Đức Chúa Trời. 뭐합니까? 비방하게 되는 겁니다. Họ phỉ báng lời của Đức Chúa Trời, không tôn trọng 마음이 về lời của Đức Chúa Trời. 전혀 황폐해져 있기 때문에 받아들이고 Trái tim, 치유받을 tấm lòng của họ 능력 trở nên 자체가 없는 hoang phế và trở nên mất đi cái năng lực. 그러니 삶의 병이 정말 불가항력적, 알 수 없는 상태로 요동치는 겁니다. Và căn bệnh của cuộc sống sẽ xuất hiện. 뚱아리가 성경을 통해서 이렇게 불가항력적 상태로 요한복음 8장 44절로 와 있구나라는 것을 정말 뼈저리게 알게 됐다니까요. Và tôi đã biết được cái trạng thái của tôi ở trong phần Gioan 8:44 그래서 là như thế nào. 하나님께서 하나님의 아들 예수 그리스도를 십자가에 못 박혀달아 죽게 하셔서 그 은혜 가운데 내가 살아갈 수 있도록 삶을 변화할 수 있도록 하나님이 나에게 영광을 주셨구나. Và tôi nhận ra rằng Đức Chúa Trời đã cứu tôi, cho tôi được sống bởi ân huệ của Ngài. 기적의 대열 속에 하나님이 기적을 베푸시겠다라는 그 전도와 선교와 경제 속에 있는 겁니다. Và tôi đã bắt đầu có những cái tinh thần và sự tâm nguyện để truyền giáo trong cái kỳ tích của Chúa. Và dựa vào đây, tôi đã mang đến cho thế giới, trao cho toàn thể thế giới. Khi các bạn muốn bắt đầu với những cái hành động 교회 부흥이나 시키고 ngớ ngẩn, 아니면 내 사람이나 만들어 가지고 밥 먹고 살으려고 하는 더러운 짓을 하고 있었던 거예요. chính vì các người đã có những hành động xấu xa, muốn biến người khác là người của mình. 나의 근본이 요한복음 8장 44절입니다. Căn bản của chúng ta là ở trong phần Gioan 8:44. 사기꾼의 짓을 하고 살았던 거예요. Và với cái căn bản này chúng ta sẽ trở thành những kẻ lừa đảo. 그러니 제 상태가 늘 사는 게 저주요 재앙이고. Và cái việc sống, cái tình trạng sống của chúng ta luôn luôn ở trong tai ương và sự nguyền rủa. 행복해지고 기뻐져야 되는데 저를 만나는 사람들도 저와 똑같은 그런 삶을 살아갈 수밖에 없는 상태로 전락해져 있는 겁니다. Bởi vì những người mà đã gặp tôi thì sẽ luôn sống một cuộc sống giống hệt với tôi. 그러니까 몇 년 가면 오히려 부끄러워서 자꾸 서로 피하게 되고 숨게 되고 인간관계가 깨지는 걸 저는 알았어요. Và sau mấy năm sau, chúng tôi bắt đầu thấy xấu hổ, không dám nhìn vào mặt nhau và muốn tránh mặt nhau. Và cái quan hệ cùng chúng tôi như vậy mà cứ như vậy mà mất đi. 하나님께 매달려 기도는 많이 하고
이곳저곳 돌아다니면서 배우기는 많이 배우는데 짐진 상태로 내 몸이 너무 무거운 거예요. Cho dù tôi đã đi khắp nhiều nơi và học hỏi được rất nhiều điều, nhưng cái trạng thái của tôi vẫn 세상 짐을 다 không 내가 짊어지고 không thể thoải mái 사는 và bình an 것처럼 được và 광명한 dễ 또 mệt mỏi. 천사로 또 나를 가장하여 사람들이 나를 인정해 주기를 원했던 거예요. Bởi vì tôi đã mong muốn được người khác tôn trọng và công nhận mình. 그러니 군대 귀신이 들려버린 겁니다. Và tôi đã trở thành ma quỷ, 더러운 귀신이 내 몸에 그냥 cái 다니는 quỷ 거예요. con quỷ bẩn thỉu đó đã nhập vào người tôi. 한 시간도 묵상이 안 되고 한 시간도 하나님의 말씀을 듣지도 못하고 생각에 따라 돌아다니는 거예요. Và như vậy khiến chỉ trong một tiếng thôi tôi cũng không thể tập trung để nghe được lời của Chúa. 괴롭힐 사람을 찾아다니는 거예요. Và tôi đi tìm những người gây đau khổ. 여러분이 그리스도로 임마누엘의 영광이 없이 돌아다니는 거 사람 죽이고 사람 피곤하게 하는 겁니다. Nếu như các người không nhận được vinh quang của Chúa Giêsu Kitô thì các người sẽ chỉ khiến cho người khác cảm thấy mệt mỏi. 자기는 구원도 못 받은 상태로 자꾸 다른 사람을 구원받으라고 하니까 얼마나 이상합니까? Chính bản thân các người cũng không nhận được sự cứu viện mà lại đi nói rêu rao với một người khác rằng là hãy nhận sự cứu viện, thì đó thật sự là kỳ lạ. 거지로 사는 겁니다. 거지로. Đó là vì sống với những lời nói dối. 돌아다녀야 될 거 아니에요. 그런 다락방은 안 해야 되는 겁니다. Những cái sự việc đó mình không nên làm như vậy. 부자밥상에서 떨어지는 부스러기나 먹는 그런 거지 사역자가 되면 되겠습니까? Những mục sư mà nói dối thì có thể được chấp nhận được không? 그러니 여러분의 자녀들과 여러분을 만나는 수많은 후대들이 그 피값이 전달되어진다면 그렇게 큰 저주와 재앙이 어디 있겠습니까? Vậy thì cái lời nguyền và sự tai ương nó ở đâu? 우리 랩런트 이런 친구들이 지금 막 일어나고 있잖아요. 나는 어제도 청년 예배에 잠시 와서 들여다보니까 우리 청년들이 각 전문 분야에 지금 일어나고 있는 거예요. Hôm qua tôi có tham gia vào buổi lễ của các thanh niên và các thanh niên thực sự là đang làm những cái công việc về chuyên môn. 중에 검사로 이제 탄생될 사람도 이제 합격해. Có những người đã đỗ và làm 우리 이명석 목사님이 저한테 보고하는 거 보니까 와 진짜 이렇게 되어진다는 게 너무나 기쁘고 감사했습니다. và với mục sư Kim Mong Sok đã báo cho tôi những cái tin tức đó, thực sự là tôi đã thấy rất 하나님의 ngạc 아들 예수 nhiên. 그리스도가 내 몸에 와 있는 이 삶 저주를 풀지 아니하면 마음과 생각과 영적인 병의 상태가 무지무지한 저주로 가는 겁니다. Và nếu chúng ta không phá bỏ được 3 lời nguyền thì chúng ta sẽ không bao giờ có được cái suy nghĩ và tấm lòng 죽음을 깨뜨리시 trong sáng được. 40일 동안 하나님의 나라의 일을 말씀하셨는데 똑같은 말씀을 하셨어요. 너희는 예루살렘을 떠나지 말라. Đó, và bây giờ các người hãy đừng lo lắng về cái chết mà trong 40 ngày hãy làm công việc của Đức Chúa Trời đi. 하나님의 Lời của Đức Chúa Trời chỉ có 영광이 một mà 몸에 thôi. 임할 때까지 너는 이 성에 유하라. Cho đến khi các người nhận 예수 được cái 사랑교회에 붙어 있어라. lời nói của Đức Chúa Trời. 그러면 증거 오면 그때 돌아다녀도 얼마든지 하나님이 일을 할 수 있다. Chỉ cần nắm được cái chứng cớ thì bất kể lúc nào các người cũng có thể làm được việc của Đức Chúa Trời. 돌아다니는 것은 재앙입니다. 80이 돼 가지고 사역하는 것이 더 오히려 은혜가 되는 거예요. 성령 받고. 자. 그래서 예수님을 죽인 원수들이 우글거리는 곳에서 머물라 그랬습니다.
예수님을 부인하고 저주하고 예수님을 팔아먹었던 그 예루살렘 그 성에서 너희는 꼼짝도 하지 말고 기다리라는 겁니다. Những người tin vào Đấng Chúa Giêsu thì các người hãy đừng nhúc nhích một tí gì mà hãy chờ đợi đi. 무엇을 기다려야 됩니까? Phải chờ đợi điều gì? 요한복음 14장 16절에 말씀했습니다. Trong Gioan chương 14 câu 16. 마지막 성찬을 마치고 긴 시간 동안 마지막 메시지를 남긴 사건이 오늘의 본문입니다. 내가 아버지께 구하겠으니 그가 또 다른 보혜사를 너희에게 주사 영원토록 너희와 함께 있게 하려 하심이니라. 이것이 없으면 끊임없이 Người 거지로 cha 인생을 đã hứa rằng sẽ cứu chúng ta, sẽ cứu 이 ta. 보혜사 성령 그리스도가 없으면 계속 하나님의 영광을 보여주옵소서, 하나님의 영광을 나타내 주시옵소서, 하나님 지금 속히 응답해 주시옵소서 몸부림치는 종교 생활입니다. 보혜사라는 말은 우리를 도와주시는 분이 이미 이제는 와 있다라는 겁니다. Những người có thể cho chúng ta ân huệ là người đã 네가 đến với đất này. 말씀으로 묵상하면 상담자가 되시는 보혜사 성령이 너를 가르쳐 주시고 생각나게 하시고 깨닫게도 하신다라는 겁니다. Chỉ cần các người suy ngẫm về lời của Chúa thì Ngài sẽ khiến cho các người suy nghĩ được và nhận ra được. 그리스도의 영은 진리의 영이라. Cái linh của Chúa Giêsu Kitô là dâng về chân lý, cái thần về chân lý. 14장 26절에 말씀해 놓았습니다. Và Gioan 14 câu 26. 곧 아버지께서 내 이름으로 보내실 성령 그리스도가 너희에게 모든 것을 가르치시고 내가 너희에게 말한 모든 것들을 뭐예요? 생각나게 하시리라. Cha sẽ với cái tên của Ngài đã gửi cho chúng ta cái Thánh Linh của Ngài và Ngài sẽ dạy cho chúng ta tất cả mọi thứ và sẽ khiến cho chúng ta suy nghĩ được tất cả mọi thứ về những lời Ngài đã nói. 여러분이 홀로 체험해야 돼요. Các người phải trải nghiệm một mình 120명 속에서 trong 20 người. 홀로 체험해야 돼요. Các người phải tự mình, một mình cảm nhận được 화장실이 điều đó. 하나밖에 없는 그 시스템 속에서 찾아내야 돼요. Các người phải tìm ra được một con đường duy nhất 치약을 trong cái 거꾸로 hệ thống 짜는 놈 앞에서 hiện nay. 찾아내야 돼요. Các người phải tìm ra được. 예쁜 여자들도 있는 그 120명 속에 있는 막달라 마리아도 있는 그 현장에서 음란의 영을 꺾고 찾아내야 돼요. Các người phải tìm được trong 120 người đó, các người phải tìm được. 다양한 사람들이 성격 차이가 있는 그 장소에서 찾아내야 된다니까 이건. Trong cái nơi mà có rất nhiều người có tính cách khác nhau, các người phải tìm ra được người đó. 이것을 여러분이 갖지 못하면 죽는 날까지 사탄이 만들어 놓은 그 질병의 저주에서 그 근본에서 그 상태에서 그 저주에서 못 빠져나오는 겁니다. Nếu như các người không tìm thấy được điều đó thì cho đến khi chết các người cũng sẽ phải chịu đựng những căn bệnh do Satan gây ra. 로마서 8장 26절에도 보혜사 성령 그리스도는 연합함을 도우시는 분이라 그렇게 말씀합니다. Roma 8:26 변호해 주시는 분이다 이 말이에요. nói về người biện hộ. 날마다 하나님께 참소하여 우리를 심판하라고 하지만 그분은 우리의 변호사가 되어
예수 그리스도 안에 있기 때문에 괜찮습니다라고 변호해 준다 이 말이에요. Satan luôn nói với Đức Chúa Trời là hãy trừng phạt con người đi, nhưng chúng ta luôn ở 그래서 trong 그리스도 Chúa Giêsu 성령 nên 하나님은 không bị trừng 우리의 phạt. 위로자가 되시고 우리의 중보자가 되어 주셨다 이 말이에요. 그래서 여러분이 누구든지 마음으로 그리스도를 믿어 의에 이르고 그리스도 그 이름을 부르면 구원을 받는다라는 말은 그리스도의 이름으로 날마다 힘을 공급받을 수 있다 이 말입니다. Chính vì vậy, cho dù các người là ai, chỉ cần các người gọi tên Chúa Giêsu, tin vào cái tên của Chúa Giêsu thì các người sẽ nhận được sự cứu viện. Nếu như không chỉ có thế. 사도행전 1장 8절. 그 성령은 어마어마한 폭발하는 능력이. Phần Công vụ các sứ đồ 1:8. 뱀의 대가리를 완벽하게 폭발시킬 수 있는 능력이다. Năng lực của Chúa Giêsu là năng lực có thể hoàn toàn dẫm nát được đầu của Chúa Satan. 지금 여러분은 소유하고 있음에도 불구하고 Các người đang sở hữu cái điều đó nhưng 마귀가 심어놓은 영적인 병으로 믿지 않고 앉아 있다 이 말이에요. với cái sức mạnh về linh của ma quỷ đã khiến cho các người không tin tưởng. 내 몸에 전도의 기적이 없고 선교라는 소리를 들으면 부담이 오고 경제 기적을 여러분이 받아야 된다고 말하면 전혀 올바른 기도 제목 하나도 없이 그냥 사는 겁니다. Vì trong con cơ thể của các người không có kỳ tích về truyền giáo và 이제는 가난함에서 các người sẽ thấy thật là gánh nặng khi nghe thấy lời của việc truyền giáo. 전혀 이것을 못 느끼고 산다면 그 사람은 정말 태어나지 말아야 할 운명입니다. Và không bao giờ nhận được cái kỳ tích về kinh tế mà chỉ sống như vậy thôi. 무능과 무기력에서 이제는 무한한 하나님의 능력과 하나님의 지혜를 가질 수 있는 이 터닝 포인트가 예수 그리스도로 시작됐는데도 이 축복을 여러분이 못 누리면 그것은 여러분의 자녀들에게까지 가난의 저주를 남기는 슬픔의 운명을 가진 자라 이 말입니다. Nếu như các người không nhận được chúc phúc từ Chúa Giêsu, không nhận được cái ân huệ, cái trí tuệ và năng lực của Đức Chúa Trời thì con cái của các người cũng sẽ không nhận được. 다윗이 불신자들이 어떻게 무너지고 망하는가를 그 말씀을 한 그 성령에 감동돼서 한 말들이 그렇게 응하는도다. Ngài đã nói với chúng ta rằng những người không tin sẽ dần dần bị tiêu diệt như thế nào. Đó chính là vận mệnh. 부활 이후의 메시지를 듣지 못하는 이 기구한 운명. 전도와 선교와 경제 그 기적을 체험해 보지 못하고 비참하게 죽은 가룟 유다의 운명. Là những vận mệnh mà chỉ sống mà không bao giờ nhận được kỳ tích về kinh tế. 다윗도 성령에 감동되어 하나님의 축복을 받았는데 예수님을 팔아서도 그리스도의 힘만 가지면 자기 생명도 보존시킬 수 있었을 텐데 하나님의 말씀을 영혼 속에 새겨놓지 못하고 인생을 사는 가룟 유다의 운명. 이것을 본
120명의 제자들은 오로지 영적 싸움에 힘썼느니라. 이 축복을 예수 사랑교회가 오늘날 갖게 됐다 이 말입니다. Cái sự chúc phúc này đã được 그래서 giáng 우리 lên 예수 사랑교회에 nhà 오시면 thờ yêu 그 Giêsu. 누구도 Vì vậy, 이제는 cho 가난에서 dù là ai có 부유함으로 đến 갈 수 있고 nhà thờ này thì 폐잔병이 cũng 이제는 sẽ thoát khỏi 서밋으로 được 갈 những 수 căn bệnh, 있는 엄청난 축복의 nhận 장소가 được cái 되었다 chúc 이 phúc 말입니다. và đánh đuổi tất cả được mọi tai ương. 이것을 아직도 감잡지 못하고 사는 생명들이 있다면 다시 한번 오늘 그리스도 이름으로 일어나 새롭게 도전하는 생명들이 되기를 주 예수 그리스도 Nếu 이름으로 như có những cái sinh mệnh vẫn chưa cảm nhận được cái điều này thì tôi xin được chúc phúc 여러분, bằng với 메시아 nhân danh 그리스도가 Chúa Giêsu Kitô. 누구신지를 도무지 알지 못하는 이 가룟 유다의 운명은 너무나 고독하고 쓸쓸하고 우울증과 공황장애와 정신병, 마음의 병, 영적인 병으로 시달리다가 자기 몸을 자해야 죽게 된 겁니다. Với những người có vận mệnh như vậy, họ sẽ cô độc và luôn uất 우리 예수님은 trầm cảm 십자가에 죽기 với những căn 전에도 bệnh về tinh thần. 무슨 일이 와. 너희들에게 닥쳐도 Cứ như vậy mà chết đi. 여러 가지 환난과 어려움과 배반을 하더라도 예루살렘을 떠나지 마라. Cho dù vì vậy các người dù có gặp vấn đề gì thì cũng đừng rời khỏi cuộc sống 이 말 có Chúa. 한마디만 가룟 유다 가슴에 새겨놨어도 예루살렘을 떠나지 않았었을 텐데. 그 예루살렘. 바깥 문 열고 나가가지고 핏밭이라는 그곳에서 비참하게 죽은 겁니다. 그런데 오늘 본문을 들여다보세요. Hãy xem lời 12절에 핵심이 나와 있어요. chủ đề của ngày hôm nay. 예수님의 제자들이 감람원이라 하는 산으로부터 예루살렘에 들어오니 이 산은 예루살렘에서 어떻게 해요? 가까워 안식일에 가기 알맞은 길이라. 그래도 안 갔어요. Cho dù nói như vậy rồi vẫn không đến. Trong 예배하러도 안 công vụ 갔어요. các sứ đồ chương 1:12. 그들의 일평생 사로박혔던 각인된 게 뭐예요? 예배잖아요. 안식일 날 예배하는 거. 안식일 날 우리가 예배해야 된다고 하고 갔어야 되잖아요. Đáng nghĩa là chúng ta phải nói rằng chúng ta phải làm lễ và đi, nhưng chúng ta đã không đi. 그래서 그들을 통하여 새 안식일 주일이라는 게 탄생되게 된 겁니다. 여러분들은 각인된 것으로 인생을 살잖아요. 그런데 예수님의 이젠 제자들은 각인된 것으로 자기 기준으로 인생을 살지 않기로 바꿨어요. 하나님의 말씀을 믿기로 작정해 버렸다 이 말이에요. 오늘 이것을 우리 교육자님들이 진짜 믿으면 말씀 운동을 자꾸 펼칠 수밖에 없는 사건들이 옵니다. Chỉ cần mục sư của chúng ta tin vào những lời 하나님의 này 말씀을 thì 교육자가 믿지 못하면 sẽ có những cái sự kiện được xảy 교회 ra. 안에 말씀 운동을 지필 수가 없어요. 교회 안에 성도들을 통해서 말씀 운동을 지피지 못하면 외곽에 완전 문이 닫히는 거예요. Nhưng không có phong trào về lời Chúa, lời giảng của Chúa thì sẽ không có sự kiện nào xảy ra. 문을 닫게 되고 Chính vì thế bây giờ có rất nhiều nhà thờ bị đóng cửa.
그런 Và có rất nhiều 어처구니 người 없는 bán nhà thờ đi. 일들을 자행하고 Những người 있는 đó 마귀의 이론은 đang mắc 하나님의 phải, 아들 예수 đang bị 그리스도를 ma quỷ, 믿지 못하게 하는 겁니다. bị ma quỷ chiếm lĩnh. 오늘 우리 예수사랑 가족들, 정말 너희는 위로부터 하나님의 능력을 입히울 때까지는 절대 마가다락방에서 떠나지 말고 있어라는 겁니다. Ngài nói rằng tất cả gia đình yêu Giêsu hãy 그들의 đừng 잔뼈가 rời bỏ năng lực của Đức Chúa Trời. 잔뼈가 길들여진 게 뭐예요? 안식일 날 예루살렘 성전에 가서 예배하는 거잖아요. 그런데 그 120명의 사람들은 한 사람도 가지 않았다 이 말이에요. Nhưng trong 120 người đó cũng 예수는 không có một ai. 그리스도. Chúa Giêsu là 우리는 đấng cứu thế. 하나님의 자녀. Chúng ta là con của Đức 모든 Chúa Trời. 문제 Tất cả mọi vấn đề đều kết thúc. 마귀야 가라. Ma quỷ hãy đi ra. 성령 충만. 난 Thánh linh 이것 được sung 때문에 mãn. 안 가겠다 이 말이에요. 이것을 여러분이 지켜야 여러분 몸에 하나님의 영광이 나타나는 겁니다. Các người phải giữ lấy cái điều này thì 이런 trong 것이 없으면 cơ thể các người mới xuất hiện 세상 vinh quang 풍습을 của Đức Chúa 쫓고 Trời. 공중 권세 잡은 자를 따라 불순종 가운데 역사하는 그의 영을 받아 자꾸 진노만 찾아올 뿐인 겁니다. 그래서 성령 충만함이 올 때까지 기다리라는 겁니다. Chính vì thế, Ngài nói chúng ta hãy chờ đợi cho đến khi được 영적 sung mãn 싸움이 Thánh Linh. 일어나기 전까지는 절대 움직이지도 어디 가지도 말고 유혹이 있어도 흔들리지 말라는 겁니다. Và đừng lung lay trước những sự quyến rũ, sự cám dỗ của tất cả của những thế lực khác. Và trước khi cái sự đấu tranh về linh xảy ra thì đừng có hành động gì cả. 성령이 입힘을 네 몸에 영광을 받는 그날까지 기다리고 있어라는 겁니다. Và trước khi nhận được cái Thánh Linh thì các người hãy chờ đợi đi. 그래서 자신과 세상 환경과 사탄과 속지 않으려면 반드시 권능을 받게 된다라는 겁니다. Để không bị đánh lừa bởi Sa-tăng, bởi hoàn cảnh, bởi bản thân mình thì cần phải nhận được cái quyền năng. 약속을 붙잡고 자신과 환경과 사탄의 소리에 귀를 기울이지 않고 속지 않았던 사람들은 그 말씀을 순복하기 위해서 마귀를 대적했다라는 말입니다. Những người không bị lừa dối, không tin vào những tiếng nói của Sa-tăng. Ở trong Gia-cô chương 4:7 하나님의 말씀에 순복할지어다. 순복을 하면 순종을 어떻게 합니까? 하나님의 말씀에 순종하려면 무엇이 전제해야 됩니까? 전제되어져야 됩니까? Các người sẽ phục tùng vào Đức Chúa Trời. 네. 여러분의 마음과 생각과 이 마음의 병으로 Và trở thành đối nghịch với ma 감정으로 quỷ. 살게 만드는 이 충동질을 하는 사탄에게 속지 않으려면 마귀를 대적하라는 겁니다. Để không bị thuộc về ma quỷ thì chúng ta phải đối mặt với ma quỷ. 순복하는 자는 그래서 말이 없는 겁니다. Những người phục tùng Đức Chúa Trời thì sẽ không nói nhiều và không ồn ào. 여러분 말만 3분의 1만 여러분이 줄이면요 더 줄일 수 있어요. Chỉ cần các người giảm 1/3 cái lời các người muốn nói thôi thì các người sẽ cảm thấy rất là 말씀 운동하지 않는 nhẹ nhàng. 다 오늘부터 한 번만 끊어 보세요. 뭐 저 사랑해요, 고마워요, 이런 거 될 수 있으면 끊어 보세요. Hãy thử ngừng nói. 말을 한 번만 줄이고
hãy thử ngừng, 그러면 hãy 하나님의 giảm cái 말씀을 lời muốn 자꾸 nói, 순종하는 힘이 와요. thì cái lời nói của Đức Chúa Trời sẽ được đi vào nhiều hơn, sẽ được đi vào đầu các người 그런데 nhiều 말이 hơn. 많으면 의심이 많아서 그러고 불신앙이 많아서 말이 많은 거예요. Nếu như các người nói nhiều thì 그래서 걱정도 많기 때문에 말이 많은 거예요. cái sự việc do ma quỷ gây ra sẽ càng nhiều hơn. 겉으로는 순종하는 것 같으면서 말이 많아요. Tuy nhiên có những người là vẫn phục tùng Đức Chúa Trời nhưng vẫn nói 하나님의 nhiều. 말씀이 내 삶에 적응이 될 때까지는 말을 끊으세요. Cho đến khi lời của Đức Chúa Trời chúng ta hoàn toàn thích ứng được với Đức Chúa Trời 그러면 thì 여러분의 hãy 영적 bớt 문제, nói đi. 각인된 옛 체질이 점점 바뀌어져요. Vì thế, phải như thế thì tất cả mọi vấn đề thuộc linh mới có thể 그렇지 thay đổi được. 않으면 Nếu không như vậy, 많은 스승을 두려고 돌아다니다가 이상한 일을 당하게 되는 거예요. cho dù các người có rất nhiều người thầy, nhận được nhiều người làm thầy thì những cái việc kỳ lạ cũng sẽ xảy ra. 강남 노예에서도 한 2, 3년 동안 함께 했던 말씀 운동, 복음 운동을 함께 했던 사람들 중에 무슨 제이콥인가 무슨 열방 선교회 그런 데 가서도 배우로 돌아다니는 거예요. Ở trong quận Cang Nam này cũng có khoảng 2 đến 3 năm đã hoạt động trong phong trào những người đó. 어느 날 여러 사람들이 이제 막 가기 또 되는 거예요. 아줌마들, 아줌마 부대들까지. 억지로 깡다구로 중동 가고 아프리카 가라는 그런 단체를 뭐 하는데 참 가 있는지. 예루살렘 예수님은 돌아다니지 말라고 돼 있어요. 120명이 Chúa Giêsu đã nói là đừng đi lung tung. 침묵 속에 자신과의 영적 싸움이 되어야 된다라는 거예요. 그래서 성령 충만을 위해서 네가 영적 싸움하고 있으면 권능을 받게 될 것이다. Hãy vì sự sung mãn về 성령 Thánh Linh. 충만이 뭡니까? 그랬더니 Có người hỏi sung mãn Thánh Linh là gì? 영적 싸움을 성령 충만이라고 하는 겁니다. Đó chính là cái sự đấu tranh về thần linh. 복음을 적용시키는 사람이 성령 충만입니다. Cái sự phúc âm được giáng lên con người đó chính là sung mãn về Thánh Linh. 성령 충만이라고 하는 겁니다. 그러면 하나님의 말씀을 적용하는 사람은 뭡니까? 온 땅이 어둠이 덮였고 만민이 캄캄함에 가려웠기 때문에 여호와의 영광이 그래서 내게 임하게 된 것이구나. 그래서 싸우는 걸 성령 충만이라 하는 겁니다. Và những người đã thích ứng được với lời nói của Đức Chúa Trời, đó cũng chính được gọi là 이것 Thánh Linh. 하나를 사람들이 못해요. 왜 그렇습니까? 사탄 마귀 악령이 만들어 놓은 그 병을 Những căn bệnh do Satan gây 말할 ra 수가 없는 거예요. mà bởi vì chính họ cũng không thể nói ra được. 왜 그렇습니까? Vì sao lại thế? 광명한 천사로 자기를 덮어버려 놨으니까. 그래서 세상의 것을 보고 Cái sự quang minh 갖게 하고 và 뭔가 세상의 cái 것을 hy vọng. 배워가지고 뭔가 한번 멋있게 해보고 싶은 겁니다. Họ đều rất muốn một lần được nói đến cái hy vọng. 그래서 숨은 동기를 버리라고 안 합니까? 여러분이 가지고 있는 더러운 동기들을 내버리면 Chỉ cần các người bỏ đi những cái động cơ đen tối 갖게 되는 거예요. thì các người sẽ nhận được những cái sự phú quý do Đức Chúa Trời ban cho. 하나님의 말씀을 그대로 지키면 Chỉ cần giữ lời của Đức Chúa Trời 순종이 여러분 몸에 일어나게 됩니다. thì cái sự phục tùng sẽ tự động xuất hiện trong các người. 그래서 하나님의 영광이 Vậy thì vinh quang của Đức Chúa Trời
함께 하는 거예요. sẽ luôn đồng hành cùng các người. 그리스도의 그래서 영광의 빛을 발하라고 성구 영신 예배, 또 1월 1일 예배, 또 신년 첫 주일 예배 다 줬잖아요. Về cái việc là hãy tỏa sáng ánh sáng của Đức Chúa Trời thì Ngài đã ban cho 진리의 chúng ta 말씀으로 trong 우리를 tất cả những buổi lễ 낳았으니 vừa qua. 말씀을 가지고 내 몸에 길들여지게 해라. 그러면 땅을 기업으로 얻게 될 것이다. 하나님의 말씀으로 창조했으니 그리스도가 분명히 역사할 수 있도록 하나님의 자리를 내 몸에 두어라. Và chính vì lời nói của Đức Chúa Trời đã được sáng tạo ra, 오늘 여러분 nên Chúa 죽음과 Kitô 부활 sẽ luôn dẫn 승천을 dắt được 본 chúng ta. 그리스도인은 곧바로 말씀에 순복하여 마가다락방에 모였습니다. 바로 안식일인데도 직행했다니까. 예배드리고 갑시다. 잠시 우리 고향도 좀 갔다가 부인한테 좀 sau. 이야기 좀 하고 내가 오겠어. Chúng ta sẽ đi 나는 đến 직업이 고기 잡는 về 직업이니 quê nhà. 다시 가겠어. Sau đấy thì tôi sẽ lại đến đó. 지금 여러분 엄청 딴짓할 수 있는 시간이 딱 와 있어요. 여러분 오늘 하루를 딴짓할 수 있는 시간이 얼마나 많이 옵니까? 응? Trong một ngày thì 이걸 cái thời gian mà 다 các người làm 사로잡아 những công việc 복종시키고 khác nó chiếm bao nhiêu? 말씀을 새기고 마가다락방 속으로 갔다 이 말이에요. 기적이 어디서 일어나는가를 여러분 Kỳ tích được xảy ra ở đâu? 깊이 들여다봐야 돼요. Các người cần phải suy nghĩ thật kỹ về 나는 điều này. 가룟 유다의 운명으로 살 것이냐, Tôi sẽ sống với vận mệnh 말씀에 길들여지는 운명으로 살 của 것이냐. thế gian, của cuộc sống thế gian này, hay là sống 이것을 với vận 여러분이 mệnh 오늘 của lời 결단했다면 nói Đức Chúa Trời. 오늘부터 하나님의 은혜와 응답과 시작이 일어나게 됩니다. Chỉ cần các người tin vào lời Chúa thì hôm nay những cái lời đáp và ân huệ và sự bắt đầu sẽ được diễn ra. 절대 이 사람들은 딴짓하지 않고 견눈질하지도 않고 모였다라는 겁니다. 예루살렘을 떠나지 말라. Đừng rời khỏi Jerusalem. 갈릴리로 뭐 가자 뭐 온갖 이유 핑계 딴짓 다 할 수 있는데 안 했다 이 말이에요. Đừng có rời khỏi Jerusalem. Thì toàn bộ tất cả mọi thứ các người đều sẽ có thể làm được. 17장까지 전부 다 뭐예요? 내가 죽으면 Nếu như ta chết đi, 너희들은 이 성찬 예식을 했었던 이 마가다락 방으로 어디도 가지 말고 모여 있어라. thì các người cũng đừng đi đâu hết mà hãy cùng hội tụ lại một nơi. 그리고 40일 동안 또 부활하셔서 우리에게 나타나셔서 계속 그 말씀을 하시는 거예요. Và như vậy trong 40 ngày Ngài đã hồi sinh lại và liên tục nói với chúng ta cùng một câu nói đó. 딴짓하지 말고 눈길 어디다 주지 말고 마가다락 방으로 가 있어라. 주는 Chúa 그리스도시요 là đấng cứu 살아계신 thế, 하나님의 là con của Đức Chúa Trời hằng sống. 너는 이제부터 복이 있도다. Từ bây giờ các người sẽ nhận 그리스도를 được phúc. 알게 하신 것은 살아계신 하나님께서 알게 하였으니 하나님의 영광이 네 몸에 임함으로 말미암아 음부의 권세가 너를 이기지 못하게 됐고 하나님의 영광 천국의 열쇠를 가졌으니 너는 이 땅에서 풀면 풀리고 매이면 매이게 된다. Ca ngợi cái sự vinh quang của Đức Chúa Trời đã trao cho các người và 다만 Ngài đã trao 마귀짓 cho 하지 마. các người. 사람의 일을 생각하지 말고 하나님의 일을 생각해라.
Hãy suy nghĩ, đừng suy nghĩ 아멘. về bản thân mình mà hãy 이 suy nghĩ công việc của 축복이 Đức Chúa Trời. 여러분 것이 Amen. 되기를 Và 예수님의 xin chúc 이름으로 phúc cho 축복합니다. các người nhân danh Chúa Giêsu Kitô. 그래서 예루살렘에 가서 안식일 날 예배도 드려야 되는데 이것도 결단했습니다. Và họ đã quyết định là đi đến Jerusalem và 우리가 làm 평생 lễ. 안식일 날 예배하는 사람들이 마가다락방에 가기 전에 먼저 안식일 날 예루살렘 성전에서 예배하고 마가다락방 가도 되지 않겠냐? 막 이렇게 주장할 수도 있어요. 뭐 별 차이 안 나니까 안 갔어요. Và họ đã không đến đó. Vì sao? 그들은 Những người đó 예루살렘 성전에서 메시아 하나님의 아들을 심판하고, 그죠? họ đã đến Jerusalem 거짓과 이선, ở thánh điện đó và họ đã 거짓을 하여 phán quyết 십자가에 Messiah. 달려 이 더러운 종교 앞에 무릎 꿇지 않겠다라는 겁니다. 여러분, 우리는 막 쉽게 아무 데나 가서 예배하잖아요. Chúng ta rất dễ dàng đến bất cứ nơi đâu để làm lễ. 예수 사랑 교회가 어떤 교회인가를 진짜 Nhà thờ 여러분 yêu Giêsu là nhà thờ như thế nào? Nếu các người biết được điều đó, 메시지를 듣다가 진짜 ở đây các người nghe thông điệp thì 일평생 교회당을 cuộc sống của 다니고 các người 변하지도 않은 sẽ 사람은 thay đổi 그건 아직 một cách tích cực. 구원 못 받은 겁니다. Nếu như không như vậy thì các người vẫn là có nghĩa là các người vẫn chưa nhận được sự cứu viện. 안식일을 지키겠다? 여러분, 누가 예수를 죽였습니까? Ai đã giết chết Giêsu nhỉ? 종교가 예수를 죽인 겁니다. Là tôn giáo đã giết chết Chúa Giêsu. 하나님의 영광이 없는 자들이 죽인 겁니다. Là những người không có vinh quang của Đức Chúa Trời đã giết chết Giêsu. 거기 가서 예배하고 있어요? Ở đó có làm lễ hay không? 저 같으면 더러워서도 안 가요. Ở đó rất là bẩn thỉu 왜? nên tôi không đến đó. Vì sao? 내가 어떻게 받은 구원입니까, 여러분? Là cái sự cứu viện tôi đã nhận như thế nào? Hãy thử nhìn lại bản thân các bạn mà xem. 자살 충동에 타살이라는 타살이라는 강력한 살인의 영이 나를 지배하고 나를 끌고 다녔던 Có một thế lực cái suy nghĩ đang chi phối con người của các người. 예수 사랑 교회에서 Ở tại nhà thờ yêu Giêsu, 그리스도의 이름으로 뱀의 머리를 nhân danh Chúa Giêsu Kitô để dẫm nát đầu của con rắn Sa-tan. Ở trong đó, tất cả mọi vinh quang, lời đáp, kỳ tích đều sẽ được xảy ra. 마가다락방에서 예루살렘 교회까지가 150m도 안 돼요. Từ Marakarak đến Jerusalem 그럼 어떻게 되겠어요? chỉ cách có 150 mét thôi. 응? 달리기로 하면 Nếu như chạy đến đó thì cũng chỉ mất khoảng vài chục giây thôi. 그러나 Nhưng 아무 미련도 없이 하나님의 약속만 붙잡았어요. không hề do dự, đã luôn nắm giữ lấy cái lời hứa của Đức Chúa Trời. 절대 순복이었죠. Và hoàn toàn phục tùng. 그리고 말씀을 묵상하고 자신과의 Luôn ngẫm nghĩ về lời của Chúa, 환경과 영적 싸움, luôn chiến đấu với tinh thần, về linh, 영적 싸움밖에 한 게 없어요. và không có hạn chế về cái điều đó. 뭘 발견했어요? Và họ phát hiện ra điều gì? Khi có mang lời của Chúa thì ở trong cơ thể chúng ta, 기도가 우선적이라는 걸 알게 됐어요. và trước hết là cái việc truyền đạo, cái kỳ tích về truyền đạo đã xuất hiện. 음부의 권세가 너희를 이기지 못하게 해라. Và quân thế không thể bao giờ chiến thắng được các người. 보좌의 축복이
Sự 그리스도로 chúc phúc của 시작됐다. người bảo hộ đã xảy 너는 ra 바로 이제는 땅 và 끝까지 네 các 몸이 người bây giờ có 연결되어져 thể 있으니 너는 đến nước cuối 아무 đất 먹고 사는 거 걱정하지 và 마라. không phải lo lắng về cái ăn cái mặc. 말씀은 바로 시공간을 Lời Chúa 초월하는 là gì? 하나님의 Là 능력이다. được thông qua không gian và thời gian, và đó là 기도는 năng lực của Đức 하나님의 Chúa Trời. 보좌를 움직이는 힘이다. Đó là năng lực của Đức Chúa Trời. 기도는 천군 천사를 왕래할 수 있는 강력한 하나님의 영광이다. Đó là vinh quang có thể đi 이것을 đến trái đất, đi đến trời và đất. 그래서 끈질긴 기도가 있었다 이 말이에요. 여러분 아브라함이 창세기 25장에 그의 수명이 다하여 인생이 마감되는데 기도의 비밀을 기도의 응답을 알고 나서 아브라함의 역사는 끝난 거예요. Và khi biết được cái lời đáp của cầu nguyện thì cái cuộc đời của Abraham đã chấm dứt tại đó. 아브라함이 기도하면 하나님이 응답하신다라는 시공간을 초월하여 움직인다라는 것을 알고 그의 종을 불러다가 자기 사타구니에 있는 허벅지에다가 손을 갖다 집어넣고 기도를 했는데 요렇게 하나님이 역사하실 것이다. 그래서 가나안 여자를 선택하지 말고 메소포타미아에 사는 여자를 선택해라. 그러면 그 거리가 얼마예요? 800km예요. 800km인데 시공간을 통해서 역사하시잖아요. Abraham đã thông qua lời cầu nguyện đã nhận được sự cứu giúp từ Đức Chúa Trời. Và Ngài đã nói rằng hãy chọn người con gái này. 아브라함이 그 종을 불러다 놓고 너는 내게 맹세해라. 내가 Abraham đã nói 기도하는 rằng 대로 순종하겠다고 hãy thề đi. Hãy thề theo lời mà ta đã cầu nguyện đi. 힘들다. 거기까지 가기 전에 이상한 짓 하지 말고 똑바로 해라. Đừng nói làm những cái công việc ngớ ngẩn mà hãy làm một cách tử tế. 그래서 리브가를 얻게 된 겁니다. 자원하는 여자를 찾아내라. 그랬더니 진짜 자원하는 리브가가 하나 있었던 거예요. 물동이를 메고 가고 있는데 그 자매에게 나에게 물 좀 한 잔 먹을 수 없겠느냐? 그 종이 그랬더니 드십시오 하면서 물을 드시는 순간에 그 물바구니를 들고 다시 샘에 가서 물을 길러다가 약대까지 물을 주는 거예요. 그걸 본 아브라함의 종이 충격받은 거예요. Và Abraham đã 아브라함으로부터 bị sốc 받은 vì 그 cái điều đó. 기도가 그대로 Những cái lời cầu nguyện của Abraham đã thực sự được xảy ra. 오늘 선교, 전도, 경제 기적이 예수사랑교회 2021년도에 일어날 것을 기대하고 가난에서 부여로 넘어가는 영적 싸움이 있기를 축복합니다. Chúc phúc cho tất cả mọi người đều có thể chờ đợi được một năm 2021 với nhiều kỳ tích về kinh tế và truyền giáo. 여러분, 한나라는 사람이 어떻게 기도 응답을 받았습니까? 너무너무나 하나님 앞에 끈질기게 기도했더니 그 눈이 영적인 눈이 멀었던 엘리 제사장이 2년이 포도주를 처먹더니 이제는 술주정을 하고 있구나 이렇게 표현했어요. 그런 더러운 소리를 메시지를 들어도 올소이다 나는 당신의 계집종입니다 할 정도로 표현하면서 나의
심령 속에 지금 하고 있는 이 기도 제목을 가지고 기도했을 때 나의 심령을 통한 기도가 뭐였습니까? Cái cầu nguyện thông qua 하나님의 백성들이 tâm của tôi là gì? 잃어버리고 사는구나. Đó là việc rời bỏ Đức Chúa Trời. 하나님의 말씀을 바로 이 Lời nói 땅에 của Đức Chúa Trời 태어날 chính 낯이 là 없구나. 그래서 하나님을 대적하는 자들은 이제 산산이 무너지게 될 것이다. những người quay lưng lại với Đức Chúa Trời sẽ dần dần bị sụp 나를 đổ. 비교의식 속에 열등감으로 살게 만들고 시기나하고 질투 속에 살게 만드는 더러운 저주영들은 예수 그리스도 이름으로 산산이 무너지고 이제는 살아계신 하나님께서 나와 함께 계심으로 나는 기도 제목을 뚜렷하게 붙잡고 기도했으니 나는 감사할 수밖에 없습니다. Đức Chúa Trời sẽ luôn luôn ở cạnh chúng ta và làm cho tất cả những cái tai ương, những cái sự nguyền rủa giáng lên chúng ta bị sụp đổ. 정확한 기도 제목을 하나님이 들으시고 집중으로 반복으로 하는 그 기도를 들으시고 Hãy nghe và tập trung vào lời 한나에게 cầu nguyện. 사무엘이라는 나시린을 준 겁니다. 응답받은 이후에도 한 번도 견눈질 안 하고 그 사무엘을 언약궤 옆에 키우게 하였습니다. 하나님께 소원한 그 기도마저도 응답받고 그대로 실천하는 이 한나의 영적 싸움을 여러분이 들여다봐야 돼요. Những người cầu nguyện dâng lên Đức Chúa Trời sẽ luôn nhận được cái lời đáp và có thể thực hiện được lời của cầu nguyện đó. 붙잡았잖아요. 오늘 베드로가 기도 제목을 뚜렷하게 선포합니다. Hôm nay cái lời 가련 유다 대신에 cái đề mục của 열두 buổi lễ ngày hôm 제자 nay, 속에 들어갈 tôi xin phép 사람을 được tuyên bố rõ ràng. 찾기를 원합니다. 드디어 베드로가 알게 된 거예요. Cuối cùng thì Pêtôrô đã biết được điều đó. 사도행전 1장 8절에 뚜렷한 하나님의 말씀으로 기도 제목을 삼고 자신에게 적용시켰더니 드디어 힘이 오게 됐다 이 말이에요. Và những cái lời trong công vụ các sứ đồ chương 1:8 열두 사도의 đã được áp dụng và 분별의 trở thành sức 사람을 mạnh. 우리에게 붙여 주옵소서. 그리고 마지막 성찬 때 하신 말씀들을 깊이 상고하고 깊이 묵상하기 시작하게 된 거예요. Và chúng ta bắt đầu ngẫm nghĩ thật sâu sắc về những lời của Chúa. 상고하고 묵상하고 Khi 예수님께서 행하신 그 수많은 사역들을 묵상하고 chúng ta suy ngẫm về những cái lời của 자기 Chúa, 몸에 như vậy thì những cái sự cứu chữa, chữa lành nó đã xuất hiện trong cơ thể chúng ta. 부끄러움이 사라지고 Tất cả những điểm yếu đều biến mất đi. 태어나는 자 말씀에 기록된 것을 갖다가 오늘의 삶 속에 적용시키는 베드로의 모습을 오늘 보게 된 겁니다. Chúng ta sẽ nhìn thấy những người đã áp dụng cái lời của Chúa vào trong cuộc sống của họ. 그래서 모든 사건 자체를 내가 주관적으로 해석하는 것이 아니라 이제는 하나님의 말씀에 기록된 그 모든 것들을 오늘의 삶에 성취시키게 하는 이 전략을 알게 됐다 이 말이에요. Và chúng ta sẽ đạt được tất cả mọi lời của Chúa để áp dụng vào cuộc sống này. 그래서 구약의 말씀에 기록된 그 맥락들을 메시아 그리스도에다가
적용시키는 이 베드로의 놀라운 영안을 들여다보세요. 오직 성경적으로 행동을 딱 옮겨버리잖아요. 사도 바울도 뭐라고 말합니까? 성경대로 죽으시고 성경대로 부활하시고 성경대로 살아나신 분이 나와 항상 함께 계시니 Trong Kinh Thánh đã 나는 nói 나를 rằng 날마다 쳐서 복종시키는 자가 됐다. người đã chết đi sống lại 왜? và thăng 성령의 thiên. 인도를 받아야 돼. Ngài luôn luôn ở cạnh chúng ta và bảo vệ chúng ta. 여러분들의 이런 고백이 정말 간증으로 나와야 그 사람이 말씀을 Và các người thực sự hôm nay tôi xin chúc phúc cho các người có thể giải bày được điều này. 그래서 모든 족속으로 제자를 삼으라고 나에게 말씀하셨으니 사명의식과 소명의식을 갖는 거예요. Và chúng ta nhận được cái sứ mệnh là phục tùng với Chúa. 온천하 만민에게 복음을 증거해라. Hãy làm chứng cớ 병든 cho vạn vật. 사람에게 손을 얹으면 치유의 역사가 있다고 말씀하셨사오니 Ngài đã nói về cái sự 그 dẫn dắt. 말씀이 내 삶에 응하게 하여 주옵소서. 그리고 자기 몸에다 손을 얹는 Xin hãy cho chúng con nhận được cái điều 이미 đó. 하나님의 영광의 몸이 되었으니 Cái vinh quang của Đức Chúa Trời đã có 내 ở trong 몸을 cơ thể chúng ta. 사탄에 의하여 병이 들었던 이 몸뚱아리가 그리스도 이름으로 이제는 치유되기를 소원합니다. Tất cả những căn bệnh do Satan gây ra đều đã được chữa lành 너는 bởi dưới 그리스도의 tên 이제는 Chúa Giêsu 증인이 Kitô. 되었습니다. Và các người từ bây giờ đã trở thành 너는 chứng nhân của 예수 Giêsu. 그리스도를 사랑하느냐? Các người có yêu Chúa Giêsu 사랑하느냐? không? Có yêu không? Tôi yêu Ngài. 목숨을 내놓을 만큼 나는 사랑한다. Tôi yêu Ngài bằng cả mạng sống của tôi. 그렇다면 너는 어린 양을 먹여라. Vậy thì tôi sẽ trở thành con chiên. 얼마나 멋있습니까? 넌 Ôi, thật là tuyệt vời đúng không? 지금 가지고 있느냐? 자신과 세상 환경과 사탄에게 속지 않고 영적 싸움하고 있느냐? Các người có đang đấu tranh về thuộc linh không? 그렇다면 내가 너에게 Nếu như 권능을 vậy, 주노라. thì ta sẽ trao quyền năng cho ngươi. 전도의 기적, Ta sẽ 선교의 trao 기적, cho 경제의 기적이 các người 일어나게 về 될 kỳ 것이다. tích, về kinh tế, về truyền giáo cho các người. 이걸 걸어가지 않았던 날들을 앞으로 걸어가겠다라는 게 오늘의 선언입니다. Và đây chính là cái di ngôn mà Đức Chúa Trời nói với chúng ta. 그래서 기다림의 자세를 바로 하는 기도가 큰 권능이 나타난다 이 말이에요. Chỉ cần đứng ở trong tư thế chờ đợi thì cái quyền năng cầu nguyện sẽ đến với 하나님의 chúng ta. 말씀을 묵상하면서 기다리는 그 자세 자체가 Chỉ cần trong cái tư thế chờ đợi đó, cho dù là đang ở một mình, 바로 똑바로 올바른 기도가 시작되기 때문에 thì sẽ bắt đầu được cái xảy ra được 진짜 cái 살아계신 cầu nguyện 하나님을 đúng đắn. 진짜 여러분이 계신다면 얼마나 Thực sự là 올바른 trong 자세가 các người, 나오겠습니까? nếu trong các người có luôn luôn 다 형식적이죠. có Chúa ở bên cạnh, thì cái kỳ 그러면 tích luôn luôn được xảy ra. 사도행전 2장 36절은 기가 막힌 말씀이에요. Ở trong Công vụ các sứ đồ chương 내가 236, 죽인 예수가 바로 나의 주 그리스도가 되셨구나. Chúa Giêsu chính là đấng cứu thế của tôi. 하나님의 아들 예수를 바로 Chúa Giêsu con trai của Đức 하나님이 Chúa Trời, 나의 주인이 되게 하시고 Ngài trở thành chủ nhân của tôi. 삶 저주를 풀어낼 수 있는 Ôi, tất cả những 권능 그리스도를 되게 하시고 sự nguyền rủa đã được giải tỏa, đã được phá bỏ trong tôi. 사탄이 길들여 놓은 이 영적인 병을 해결할 수 있도록 나의 그리스도가 되었나. Ngài đã giúp cho chúng tôi phá bỏ được tất cả những căn bệnh thuộc linh do 그러면 Satan gây ra. 38절에 뭐라고 그랬습니까? 2장 베드로가 38절에 Phần 38, 이제는 너희가 하나님의 말씀에 길들여지지 않으려고 하는 불신앙들을 회개하라. Ngài đã hối cải, khiến cho các người hối cải 각각 về 예수 những cái 그리스도의 이름으로 về ý định 너는 không nghe 이제는 theo lời Chúa. 너를 쳐서 복종시키는 세례가 있게 하고
Ngài sẽ khiến cho các người trở thành phục tùng, 그리고 kẻ phục tùng 영적 cho 싸움하면 Chúa. 삶 저주가 풀리는 권세를 갖게 된다. Và các người sẽ cứ nhận được cái quyền thế đánh đuổi được mọi cái 성령을 갖게 된다. tai ương, tất cả những 그래서 cái lời nguyền. 다윗이라는 사람이 Và hãy nhìn 자신과 영적 Taoishi 싸움을 통해서 thông qua cái sự đấu tranh thuộc 사도행전 linh. 2장 26절에 바로 그렇게 즐거워하고 기뻐하고 소망을 갖게 된 것이다. Thông qua công vụ các sứ đồ chương 2:26 thì trong lòng các người trở nên vui vẻ, vui tươi và hạnh phúc. 로마서 1장 16절에도 그래서 우리는 복음을 부끄러워하지 않는 것이다. Trong Roma chương 1:16, 고린도전서 1장 18절에 그래서 십자가의 도가 멸망받는 자들에게는 민락이 보이나 구원을 얻는 우리는 하나님의 능력이 되는 것이다. chúng ta đã nhận được sự cứu viện của Chúa và đó chính là năng lực của Đức Chúa Trời. 정말 여러분 메시지를 들을 때 똑바로 들어야 돼요. Thực sự là khi nghe thông điệp các người cần phải nghe 하나님의 một cách 말씀을 tập 여러분 trung. 무시하면 Nếu các 여러분 người coi thường 자신들도 cái điều đó 세상에서 무시를 당할 수밖에 없어요. thì ở trên thế gian này các người cũng sẽ bị coi thường 이건 mà thôi. 율법이 아닙니다. 하나님은 살아계시기 때문에 Bởi vì Đức Chúa Trời luôn 사실로 luôn 받아들이는 hàng sống. 사람이 하나님의 영광의 몸을 갖고 있는 겁니다. Phải như vậy thì trong cơ thể các người mới nhận được vinh quang của Đức Chúa Trời. 그래서 십자가가 복음의 걸림돌이 절대 될 수 없다는 겁니다. 왜 그렇습니까? 로마서 3장 10절에 의인은 없나니 하나도 없고 Trong Roma chương 모든 3 phần 사람이 10, 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못했고 23. 죄싹선 사망이기 때문에 바로 그리스도 하나님의 은혜가 없으면 나는 사망이요. Nếu không nhận được ân huệ của Đức Chúa Trời, 죄의 không nhận được ân huệ 권세를 가지고 của Chúa 사람을 Giêsu 죽이는 thì tôi sẽ 아주 chết. 더러운 운명을 가지고 태어난 존재이기 때문에 로마서 5장 8절에 내가 Roma 죄인 5:8. 되었을 때 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 당신의 사랑을 확증했으니 Khi chúng ta vẫn đang là tội nhân thì Chúa Kitô đã vì chúng ta mà chết đi, mà phải đối mặt với cái chết. Và Ngài đã chứng tỏ cho chúng ta cái tình yêu của Ngài đối với 은혜가 chúng ta. 없으면 그래서 그리스도의 은혜가 없으면 Nếu không có ân huệ của Chúa Giêsu Kitô thì chúng ta dễ dàng 우리가 죽게 만드는 bán sống đi 이상한 cái 사람이 된다는 tình yêu của Giêsu. 오늘 그리스도 안에서 승리하는 하나님의 자녀들이 되기를 주 예수 그리스도 Xin 이름으로 축복합니다. chúc phúc cho các người được luôn được chiến thắng trong lời cầu nguyện. 살아계신 하나님, Hỡi Đức Chúa Trời hàng 마음을 sống, 같이하여 오로지 기도에 집중하라고 우리에게 말씀해 주신 하나님을 찬양합니다. xin tán dương Ngài Đức Chúa Trời đã trao chúng ta, đã nói cho chúng con rằng hãy cùng đồng lòng và tập trung cầu nguyện. 사탄이 만들어 놓은 이 질병의 저주를 Tất cả những căn bệnh do Satan gây ra 이제는 내 몸에서 해결할 수 있도록 그리스도의 영광을 우리에게 허락해 주셨사오니 Ngài đã trao cho chúng con vinh quang của Ngài để giải quyết tất cả những căn 끊임없이 bệnh đó. 광명한 천사로 나를 가장하여 이 세상 것을 추구하며 살게 만드는 이 어둠의 흑암을 Tất cả 공허와 혼돈을 그리스도의 이름으로 사로잡아 그리스도의 이름으로 밟아버리는 최고의 매력적인 그리스도인이 되게 하옵소서. bằng cái dưới nhân danh Chúa Giêsu Kitô, xin hãy đánh đuổi tất cả những cái thế lực đen tối. 우리 깊은 내면 속에는 거짓말로 하나님을 믿으려고 하는 모든 완악함과 굳어져 버린 딱딱함들이 예수 그리스도의 이름으로 산산이 무너지는 날이 되게 하옵시고. Xin hãy đánh đuổi và làm sụp đổ tất cả những thế lực mà gây cho chúng con luôn đòi hỏi, tham lam. 4절로 말미암아 불가항력적 상태로 삶의 병을 일으키는 모든 근본의 저주가 오늘 예수 그리스도의 이름으로 꺾이는 시간이 되게 하옵소서.
tất cả những cái lời nguyền căn bản của tất cả những dịch bệnh do Satan gây ra, 인생 xin 살아가는 hãy sụp đổ 만큼 đi. 우리의 상태가 바로 저주라는 것을 알았사오니 너희 아비로부터 3, 4대까지 이르러 저주를 만들어내는 생산 공장이라는 걸 알았사오니 Ta đã biết về các 이 lời nguyền của 문제 các người. 하나님이 해결하라고 우리에게 하나님의 아들 예수 그리스도를 주셨다라는 절대적 진리를 가슴에 새겨놓고 그리스도 이름으로 싸우기를 원하오니 성령 충만을 허락해 주옵소서. Xin hãy cho chúng con được sung mãn về Thánh Linh, vì Ngài đã trao cho chúng con trai duy nhất của Ngài để giải quyết tất cả mọi vấn đề. 그래서 마음의 병, 정신의 병, 육신의 모든 이런 질병의 저주가 후대까지 전달되어지는 악의 세력의 권세들이 예수 그리스도 이름으로 참으로 해결되어지는 그 축복을 우리들이 살아서 맛보고 간증할 수 있을 만큼 증거를 허락해 주옵소서. Xin Ngài hãy cho chúng con trải nghiệm được cái hương vị về sự chúc phúc của Đức Chúa Trời dưới tên nhân danh Chúa 오직 Giêsu 하나님이 Kitô. 우리에게 주신 복음 그리스도로만 유일성의 축복과 재창조의 역사가 있다고 말씀하셨사오니 Ngài đã nói chúng con về sự dẫn dắt của Ngài chỉ với thông qua Chúa 그리스도 Giêsu. 안에서 새로운 피조물로 거듭나 하나님 나라의 일을 위하여 Vì công việc của Đức Chúa 기도에 Trời, 집중하는 믿음의 용사들이 되게 하옵소서. xin cho chúng con trở thành những kẻ tập trung 이제는 vào lời cầu nguyện. 2021년도 Và năm 하나님의 2021 기적을 일으킬 세 cũng có 가지 thể 이유를 luôn 알았습니다. gặp được những kỳ tích của Đức Chúa Trời. 온 땅에 어둠으로 덮여 있기 때문에 우리에게 전도의 기적을 허락해 주신 하나님을 찬양합니다. Tán dương Đức Chúa Trời đã trao cho chúng con kỳ tích về sự truyền giáo ở trên 창세기 đất 3장 tối tăm này. 원죄로 말미암아 노예로 포로로 속국으로 장악되어져 있는 모든 인생들에게 해방을 받을 수 있도록 우리들을 하나님이 불러주셨사오니 전도의 기적이 일어나게 하옵소서. Và xin Ngài hãy trao cái kỳ tích về truyền giáo để có thể giải phóng tất cả những nhân sinh trên đất này. 특히 만민이 캄캄함으로 가려졌기 때문에 우리에게 선교의 사명을 하나님이 허락해 주셨사오니 Ngài đã trao cho chúng con kỳ tích về 빛을 보고 많은 사람들이 주의 교회로 돌아올 수 있을 만큼 동서남북에 문을 열어 주옵소서. xin Ngài hãy mở rộng cánh cửa ở tất cả mọi hướng Đông Tây Nam Bắc. 특히 흑암에 빠진 이 경제를 빛의 경제로 바꿀 수 있는 사명을 우리들에게 허락해 주셨사오니 Ngài đã biến đổi cái về kinh tế đen tối trở thành kinh tế ánh sáng. 세계복음화 대열 속에서 경제의 기적을 일으키게 하옵소서. Và Ngài đã trao cho chúng con cái phúc âm của trên thế giới về kinh tế. 그래서 여호와의 영광이 내게 임하였기 때문에 Và chúng ta nhận được cái 너는 vinh quang 일어나 của 빛을 Jehovah. 발하면 Chỉ cần chúng ta tỏa ra cái 하나님의 ánh sáng 영광을 đó 보리라고 말씀하신 그 영광 và nhìn thấy được vinh quang của Đức Chúa Trời. 온 땅에 Cái vinh quang đó 덮여지게 하옵소서. sẽ được lan tỏa trên khắp đất này. 살아계신 하나님, Hỡi Đức Chúa Trời hằng sống, 가련 유다의 운명에서 우리를 제자의 운명으로 바꿔주신 하나님을 찬양합니다. xin cảm ơn Ngài, tán dương Ngài đã thay đổi vận mệnh cho chúng con, tất cả những đệ tử trong nhà thờ. 살아계신 하나님, Xin hỡi Đức Chúa Trời hằng 예수 sống, 그리스도 안에서 영광을 받으시옵소서. xin hãy cho chúng con nhận được vinh quang ở 주 trong 예수 đấng 그리스도 Kitô. 이름으로 기도합니다. Con cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Kitô. 아멘. Amen.